Hôm nay thì mình sẽ test cơ bản với những gì con này có thôi nha, không lên pin 3S cũng như là không lên bất cứ cái gì hết. Mình chỉ test cái con này theo cái kiểu là của nó thôi, zin hoàn toàn, không có đụng chạm gì đến nó hết. Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ mở hộp con VKL Stoy 124019. Con này thì là mẫu mới nhất của VKL Stoy luôn. Nó cạnh tranh, không biết là phải cạnh tranh hay không, nhưng mà nó sẽ là một cái sự làm anh em rất là phân vân với con 144001, cho nên hôm nay mình sẽ đem về review. Với lại là Việt Nam mình thì mình chưa thấy nhiều người review con này, ngoại trừ chỉ có một số shop nó bán review thôi, cho nên giờ mình sẽ lượm gì mà review chi tiết nhất cho anh em xem con này như nào nha. Tại sao mình làm clip này vẫn còn để nguyên á là như thế này. Nó có một cái lỗ này đây mà, và cái hộp nó sụt xịt trong này á, cho nên mình ghê quá nên là mình để nguyên kiện, tại vì có bị cái gì thì còn bán vốn được. Rồi giờ mình unbox cho anh em xem nha. Rồi con này đẹp lắm. Đây các bạn sẽ có một cuốn sách hướng dẫn sử dụng, một cái sạc và một cái để mở bánh xe. Thôi shop này cho anh em luôn pin tay điều khiển này. Được. Cách đóng gói thì cũng không khác gì con 144001 cả. Cái này là tay điều khiển này, y chang con 144001 luôn. Sau này mình sẽ gọi con 144001 là mình sẽ gọi là con 14 nha. Mình sẽ gọi con này là con 12 vậy cho nó gọn. Wow. Thấy sao? Xe cực kỳ đẹp. Con này tỷ lệ 1:12 nha, sẽ to hơn con 14. Rồi hết rồi. Đó. Đồ ở đây thì có nè, một tay điều khiển, catalog, sạc và cái mở khóa. Pin này thì tặng kèm thôi nha. Hên xui nữa. Nhiều shop nó bán không cho, nhiều shop này là cho thì chu đáo, tốt. Năm ngoái là con 14 ấy, nó đã có một cái thiết kế rất là đẹp rồi. Năm nay thì nó chơi con 12 này á, thì thiết kế nó còn đẹp hơn nữa. Đó là con này quá đẹp anh em ạ. Ta-da, wow. Tỷ lệ to cho nên là cái bộ đồ điện nó cũng to theo luôn. Cục pin thì hơi nhẹ tí. Pin này là 7.4V nha. Đây, cục pin 7.4V, dung lượng là 2200 mAh, 16W. Có vẻ như bánh xe của nó thì nó cũng giống con kia thôi. Về bánh xe thì mình thấy nó vẫn chưa có mượt lắm, mình lắp pin cho anh em xem thử nha. Nè. Ui, quy lực lắm các bạn. Sao mình có cảm giác con này nó bị rung á nhỉ? Vâng, các bạn cho mình tới nha, mình kiểm tra xem đã. Mình có cảm giác con này nó hơi bị rung. Cái cảm giác nó không giống như lần đầu tiên mình trải nghiệm con 14. Con 14 thì nó rất là mượt luôn nha, nó không có rung gì hết trơn, chạy phải gọi là phê lắm. Con này thì mình có cảm giác nó hơi rung một tí. Vẫn có cảm giác nó hơi rung rung như thế nào á. Các bạn nghe không? Kiểu như là cái bánh răng của nó sao sao ấy. Nó rung như thế này là ok đúng không anh em? Nếu mà bạn nào đang chạy con 12 này á, với cái Stoy 12 này á, thì anh em thử cho mình ý kiến coi sao mình thấy nó rung rung quá nhỉ. Có thể là bỏ qua vấn đề đi, có thể là mình hơi khó tính. Rồi bây giờ thì mình sẽ review chi tiết con này cho các bạn xem nha. Đầu tiên đập vô mắt các bạn đó là cái phuộc giảm sóc. Đây là phuộc dầu nha, và được làm màu tím rất là đẹp. Thời luôn. Con này phối màu rất đẹp. Thêm cái bát phía trước này, bát đỡ này làm màu vàng. Phuộc trước phuộc sau đều là phuộc dầu hết. Phuộc dầu thì nó sẽ nhúng rất là im nha, rất là phơi luôn. Về bánh xe của nó, bánh xe thì nó cũng giống như con 14, nó vẫn là bánh hơi.
Bánh này thì khó test nha anh em ơi, bánh này đã được dán keo sẵn luôn rồi. Bánh này trừ khi các bạn chơi lên động cơ không chổi than ấy thì may ra thì nó mới test được. Ở đây chúng ta vẫn còn một cái lớp nhựa để bảo vệ cái vòng này này, mình sẽ bóc ra cho bạn xem nha. Rồi. Đẹp mê ly luôn. Thiết kế của con 14 năm ngoái á, nó đã đẹp rồi. Lên đến con 12 năm nay nó còn đẹp nữa. Về cái phần của con 12 này á, thì mình thấy nó cũng không khác gì con 14 đâu. Chỉ cơ bản là nó thay đồ điện và kéo dài cái chiếc xe ra thôi. Servo cũng y chang luôn. Động cơ thì nó làm động cơ to hơn. Bánh răng thì mình nghĩ bánh răng trục chính này vẫn là còn là bánh răng nhựa. Để mình lát mình test thử, xong clip sau thì mình sẽ bung cho anh em xem phía trong. Về phần AC mình nói với các bạn lúc nãy đó thì 7.4V 60A. Nhưng mà không biết có thể là đẩy lên được pin 3S hay không. Pin 3S thì khoảng 12V. Con 14 làm được thì chắc con 12 này cũng làm được. Về phần thiết kế của cái vỏ thì anh em dòm này rất chắc luôn. Và có một điều các bạn có thể nhận ra đó là cái con này á, nó có cái trọng tâm rất là thấp nha. Nó gần như là nó sát dưới mặt đường luôn. Đây, cho bỏ xuống cho bạn xem thì bạn sẽ thấy rõ hơn. Đây, trọng tâm con này rất là thấp, gần như bỏ xuống là ngang ngửa mặt đường luôn. Cho nên là con này nó sẽ chạy rất là đầm, giảm sức cản của gió nữa. Tốc độ của nhà sản xuất đề cập cho mình con này là được khoảng 60 km/h. Đối với anh em nước ngoài test thực tế thì con này nó chạy được khoảng 50 mấy. Lát thì mình sẽ đo thực tế cho anh em xem luôn. Trục chính con này thì được làm màu tím trùng với cái phuộc luôn, trùng với xe. Thì như bộ này nó chỉ có bộ màu tím hay sao anh em ạ, nhưng mà màu tím quá đẹp. Năm nay làm con 12 này đẹp hơn rất nhiều so với cái con 14, đặc biệt là cái phối màu của nó nhìn quá đẹp anh em ạ, mê thiệt. Nó đẹp nhưng mà nó được chạy nhanh nữa chứ. Thì con này hai cầu, cầu trước cầu sau đều có vi sai, đương nhiên rồi. Những con với mức giá như thế này mà thiếu sót cái việc vi sai cho cầu trước cầu sau là không thể chấp nhận được. Về phần láp của nó thì tất cả đều được có bạc đạn phía trong hết nha. Nhưng mà mình vẫn có cái cảm giác là có thể là do cái động cơ 550 này nó to ấy, nên là khi các bạn xoay cái bánh này nó không có mượt. Nó có một cái độ nó khử khử của cái bánh răng ở phía trong ấy. Đây, nó không có mượt nha, nó vẫn có một cái độ khử khử nhẹ nhẹ ấy. Thì có thể là do cái này thì lúc nãy nó mới lắc hay sao ấy. Chứ con 114 thì mình thấy nó không có lắc giống vậy đâu, nó nhẹ hiều à. Về phần tay điều khiển mình chưa nói với các bạn, bây giờ thì mình nói với tay điều khiển này. Về phần tay điều khiển của con này thì y chang cái con trước luôn, không khác một chút gì hết. Ở đây thì các bạn sẽ có nút nguồn này. Ở phía trước này chúng ta sẽ có hai cái nút để trim TH và trim ST. Trim ST thì sẽ sử dụng cho trim của servo nha, trim cặp lái này. Còn trim TH đó là trim của động cơ. Rồi, chắc mình chỉ nói đến đây thôi. Bây giờ thì mình sẽ lắp lại và chúng ta sẽ đi ra ngoài kia và test thực tế xem con này như thế nào nha. Mình đang phân vân là không biết nên cho nó chạy đường đất hay là cho chạy đường nhựa nha.
50.